Thúy Kiều ơi, trăng đêm nay mới đẹp làm sao? Nàng đàn hát, ta nghe hay quá. Ôi, ta yêu nàng. Xin đa tạ, chàng quá khen. Thiếp xin đội ơn chàng, đã ra tay nghĩa hiệp, cứu vớt cuộc đời đi, khỏi nơi vũng lầy nhơ nhớ. Nhưng thúc sinh chàng ơi, thiếp như hoa đã lìa cành, chàng như con bướm lượn vành mà chơi. Thúy Kiều, sao nàng lại nói như vậy? Từ lần đầu gặp mặt nàng, nàng đã hút hồn ta, khiến ta nhủ lòng phải bằng mọi giá đưa nàng về thúc phủ. Thiếp xin đời ơn chàng, đã đói thương kiếp phận má đào. Nhưng thiếp vẫn còn e sợ. Nàng e sợ gì nào? Giờ đã có ta đây, sẽ không một ai dám động đến nàng dù chỉ một sợi tóc. Thúy Kiều, ta đã chuộc nàng về đây, ta sẽ bảo vệ nàng bằng mọi giá. Yêu nàng mãi mãi. Nhưng thúc sinh chàng ơi, đã lâu lắm rồi chàng chưa về thăm nhà. Em lo chuyện của chúng mình nhớ. Điều nàng lo, ta đã tính hết cả rồi. Như ta đã nói, sẽ không một ai dám động đến nàng dù chỉ một sợi tóc. Nào, Thúy Kiều, nàng hãy vui lên đi, để ta được ngắm nàng, thưởng thức những lời nàng hát cho trọn đêm nay. Ta không muốn xa nàng. Chàng cứ nghe thiếp đi, thiếp có linh cảm như chuyện không lành, sóng gió có thể ập xuống bất kỳ lúc nào và kéo theo là hậu họa khó lường. Chàng ơi, xin chàng liệu ý lại nhà, trước người đẹp ý, sau ta biết tình. Chàng ơi, sao cho trong ấm thì ngoài mới êm. Thúy Kiều, được, ta sẽ nghe theo lời nàng. Thúc sinh chàng ơi, thương nhau xin nhớ lời nhau, năm chày cũng chẳng đi đâu mà chày. Chén đưa nhớ bữa hôm nay, chén mừng xin đời ngày này năm xa. Dạo
Quý Kiều! Quý Kiều!